Điều đáng sợ nhất về bảo hiểm không thật sự nằm ở những tháng ngày bạn đóng tiền mà chẳng bao giờ phải dùng tới. Khoảnh khắc lạnh sống lưng nhất chính là lúc sự cố số xảy đến. Bạn vội vàng mở tờ hợp đồng ra với kỳ vọng cứu hộ và chợt phát hiện ra cú đập tàn khốc đầu tiên vẫn cứ xé toạc màn xương và rơi thẳng đứng vào giữa túi tiền của chính mình. Rất nhiều người trong chúng ta hiện nay đang sống bằng một ảo giác vô cùng phổ biến về một tấm lưới an toàn tài chính. Chúng ta tin tưởng một cách ngây thơ rằng mình chỉ cần nghiến răng trích một phần tiền lương mỗi tháng để đóng bảo hiểm đều đặn, thì toàn bộ mọi gánh nặng sự cố của tương lai đều đã được đẩy sang một tờ giấy hợp đồng quyền lực nào đó. Chúng ta vô cùng thích cái cảm giác bề mặt được yên tâm rằng mình đã dán lên trán một tấm khiên chống đạn tuyệt đối. Nhưng sự an toàn bề mặt đó thực chất đang che giấu đi một nhược điểm chí mạng của hệ thống. Trong đời sống thật, thứ giết chết dòng tiền mặt của người bình thường hiếm khi là những thảm họa cấp độ điện ảnh với hóa đơn lên tới hàng tỷ đồng. Thay vào đó, chúng ta thường bị đánh gục sớm bởi nhóm rủi ro tầm trung, những cú tai nạn nhỏ lặp đi lặp lại bào mòn ngân sách, hay những loại bệnh tật, rền rứ, kéo dài dai dẳng. Và đó chính xác là những cái lỗ hổng nơi mà tấm lưới bảo hiểm khổng lồ thường xuyên cố tình để lọt qua. Bạn bắt buộc phải nhìn thẳng vào một cơ chế tàn nhẫn bậc nhất này. Mức độ tiếp xúc với tổn thất đầu tiên. Một hợp đồng có thể hứa hẹn mức đền bù siêu khổng lồ, nhưng để các ngón tay của bạn có thể chạm được vào dòng tiền hỗ trợ đó, bạn gần như luôn luôn phải đứng ra tự móc ví cá nhân để chịu đựng trận đòn dữ dội mở màn. Đó có thể là hạn mức khấu trừ khổng lồ buộc bạn thanh toán trước khi hợp đồng thức giấc, điểm chênh vênh của hóa đơn thuốc men bị chối bỏ phũ phàng, hay phần đồng chi trả vô tận cứ mòn sổ tiết kiệm bấy lâu. Khoảnh khắc khi chiếc xe lật ngang hay người thân được đẩy vào phòng cấp cứu, bạn không bao giờ được phép sử dụng quyền lợi tối đa ngay. Hệ thống bảo hiểm như yêu cầu người tham gia phải tự đổ máu đầm đìa đến một vạch giới hạn do họ định sẵn, thì hộp đặc quyền cứu thương mới thực sự được bẻ khóa. Nếu dòng tiền mặt đất của bạn không thể gánh nổi tới lúc chạm vạch đó, hợp đồng bảo hiểm trên giấy lập tức hóa thành đống chữ ký chết. Vấn đề thứ hai, đâm thẳng vào tấm lưới an toàn, chính là độ trễ chết người xét ở góc nhìn dòng tiền. Khi căn nhà bị ngập hay cuộc đại phẫu thuật bàng hoàng ập đến, tờ hóa đơn khẩn từ bệnh viện hoặc thợ sửa nhà đòi hỏi một lượng tiền mặt tươi thắp sáng ngay tức khắc. Tiền buộc phải bay đi khỏi túi bằng vận tốc ánh sáng. Thế nhưng dòng tiền đền bù chảy về lại bị phụ thuộc hoàn toàn vào vô vàn thủ tục rườm rà, đợi chờ thanh tra thẩm định và hàng loạt bước phê duyệt quy trình từ công ty bảo hiểm. Sự cố tình rườm rà của tiền đền bù trong hoàn cảnh này rốt cuộc cũng chính là một loại hóa đơn ngầm mang tính chất bóp nghẹt. Tại The Survival Ledger, tài chính thời loạn, chúng tôi nhắc nhở bạn một định luật sắt đá. Đừng bao giờ nhầm lẫn giữa điểm tựa viết trên trang giấy và một thanh khoản đỡ đòn thực tiễn. Khi lên thiết kế một phòng tuyến chống sốc sinh tồn cho gia đình, thay vì chỉ dán mắt vào con số đền bù tối đa ở phần kết thúc hợp đồng, hãy tàn nhẫn lật ngược tình thế và đặt thẳng câu hỏi sinh tử. Bạn bắt buộc phải tự đập vỡ tài khoản cá nhân, móc ra bao nhiêu tiền mặt trước khi tấm khiên kia tự động thức dậy. Đừng lừa dối tính mạng mình bằng một hệ thống phòng thủ có bề ngoài sáng choang. Cuối cùng, một chiếc phao cứu sinh tuyệt đỉnh sẽ không bao giờ vớt được bạn lên cho kịp, nếu bạn đã trót lỡ trôi chìm mỏi mệt ở ngay chính khoảnh khắc đầu tiên rơi tọt xuống nước.